Sự quyến rũ của Trịnh Nghiệp Thành và Đàm Tùng Vận được bộc lộ. Tại sao Lý Quân Nhuệ và Mạnh Tử Nghĩa lại phản công và trở thành ứng cử viên mới được yêu thích? Thục Cẩm Nhân Gia và Niner Purple đều được phát hành trực tuyến. Chủ đề kinh doanh của phần trước đã gây ra sự mệt mỏi về mặt thẩm mỹ và thiếu sức chịu đựng, hai cặp diễn viên chính có những tương tác quảng bá khác nhau. Phản ứng hóa học ngọt ngào giữa Lý Quân Nhuệ và Mạnh Tử Nghĩa càng bắt mắt. Người hâm mộ bộ phim đang mong chờ nhiều điều bất ngờ hơn. Gần đây, Thục Cẩm Nhân Gia với sự tham gia của Trịnh Nghiệp Thành và Đàm Tùng Vận, và Cửu Tím với sự tham gia của Lý Quân Nhuệ và Mạnh Tử Nghĩa, hai bộ phim truyền hình cổ trang đã được ra mắt cùng lúc. Đây là một bữa tiệc dành cho những người yêu thích trang phục như chúng tôi. Cả hai bộ phim đều thu hút rất nhiều khán giả đến xem, dù là... Nhưng bạn nói có lạ hay không, Trịnh Nghiệp Thành và Đàm Tùng Vận rõ ràng có lượng truy cập cao hơn, tại sao độ nổi tiếng của Sujin Family lại không thể lay chuyển được ngọn núi Cửu Tử? Trước khi bắt đầu nói, trước tiên chúng ta phải nói về bộ phim A Sujin Family. Chủ đề của nó là câu chuyện kinh doanh của một nữ anh hùng. Nghe có vẻ khá mới mẻ nhưng năm nay có quá nhiều phim truyền hình lấy chủ đề này khiến khán giả xem chán ngán. Ngoài ra, Bước Màn Ngọc Bích trước đây của Triệu Lộ Tư và Lưu Vũ Ninh đầy sơ hở trong cốt truyện, khiến nhiều khán giả không đặt kỳ vọng cao vào Thục Cẩm Nhân Gia. Nói như vậy, Trịnh Nghiệp Thành và Đàm Tùng Vận thực sự là những người tốt. Trịnh Nghiệp Thành mặc trang phục cổ xưa, đứng đó như một chàng trai tuấn tú, khí chất hoàn hảo, và nụ cười của anh ấy thật ngọt ngào. Cảm giác như cô, tuy diễn xuất của hai người trong vở kịch rất chắc chắn nhưng lại hơi thiếu điểm nhấn. Ngày nay có vô số những bộ phim cổ trang. Khán giả không chỉ nhìn vào vẻ bề ngoài mà cốt truyện phải có gì đó mới thu hút được họ. Ban đầu mọi người đều có những kỳ vọng nhỏ đối với Y Thục Cẩm Nhân Gia ở giai đoạn đầu. Nhưng khi bộ phim tiếp tục phát triển, rõ ràng là nó thiếu sức chịu đựng và sự nhiệt tình của khán giả cũng giảm dần. Nói một cách tương đối thì Cửu Tím có vẻ được yêu thích hơn. Vị tướng trẻ do Lý Quân Nhuệ thủ vai không chỉ lịch lãm mà còn có khí chất anh hùng khiến người ta cảm thấy tươi sáng. Hãy nhìn lại Mạnh Tử Di, mặc trang phục cổ xưa màu xanh lam. Giống như một mỹ nữ bước ra từ tranh vẽ. Khi hai người sánh đôi, họ quả thực rất đẹp. Nhịp độ vở kịch nhanh, đạo diễn kiểm soát tốt, khán giả không cảm thấy bối rối. Mái tóc trắng của Lý Quân Nhuệ được tạo kiểu, khuôn mặt đầy vết sẹo và đôi mắt mang cảm giác thăng trầm của cuộc sống ngay lập tức lộ rõ những cảnh tượng tương phản của Mạnh Tử Di trong tuyết. Càng bắt mắt, nhiều khán giả coi cảnh này như kinh điển. Nói đến chuyện công khai, hai cặp diễn viên tài năng, xinh đẹp cũng có thế mạnh riêng trong việc quảng bá. Khi Trịnh Nghiệp Thành và Đàm Tùng Vận tái hiện nụ hôn mạng che mặt cổ điển trong vở kịch, rõ ràng họ có chút dè dặt. Đàm Tùng Vận thậm chí còn nói đùa, anh dẫm lên ngón chân của tôi. Điều này ngay lập tức phá vỡ bầu không khí lãng mạn, ngay cả Trịnh Nghiệp Thành cũng không khỏi bật cười. Nhưng sự tương tác giữa Lý Quân Nhuệ và Mạnh Tử Nghĩa đặc biệt ngọt ngào. Để thể hiện sức mạnh bạn trai của mình, Lý Quân Nhuệ đã trực tiếp chống đẩy trên mặt đất và yêu cầu Mạnh Tử Nghĩa ngồi lên người anh ấy. Trong lòng tràn ngập vui mừng. Mọi người Lý Quân Nhuệ không chỉ đẹp trai mà còn có khiếu hài hước. Màn tương tác cho thấy cả hai đang tán tỉnh nhau như một cặp tình nhân, khán giả cũng rất thích thú. Mạnh Tử Nghĩa là người phụ nữ giàu nhất. Khi được hỏi Lý Quân Nhuệ cảm thấy thế nào khi trở thành vợ của một người đàn ông giàu nhất, anh ấy thực sự đã nói, khi tôi vừa đưa phong bì màu đỏ. Vợ tôi đã đưa nó cho tôi, làm tăng không khí của cảnh quay. Ở đoạn cao trào, Mạnh Tử Di đỏ mặt vì ngượng khi xem phản ứng hóa học giữa hai người. Vì vậy, mọi người xem phim không chỉ được ngắm nhìn một cặp trai xinh gái đẹp mà còn lo lắng về diễn biến của cốt truyện cũng như sự thay đổi cảm xúc giữa các nhân vật. Màn tương tác ngầm giữa Lý Quân Nhuệ và Mạnh Tử Nghĩa đã trở thành điểm ngọt ngào nhất trong lòng khán giả. Về phần Trịnh Nghiệp Thành và Đàm Tùng Vận, dù có lượng truy cập lớn đến đâu, nếu không khiến đương nhiên sẽ hạ nhiệt.
Vậy trong hai bộ phim này ai sẽ xuất sắc hơn trong tương lai? Nói chung, người hâm mộ của chương trình đã rất bận rộn trong mùa giải này. Tôi chỉ mong rằng trong làng giải trí này sẽ còn có nhiều điều bất ngờ đang chờ đợi chúng ta, nếu không, chỉ nhìn Mỹ Nam Mỹ nữ chắc chắn sẽ có cảm giác như rơi xuống nước. Bài viết tập trung vào việc truyền tải bầu không khí Internet tích cực và lành mạnh, không chứa bất kỳ nội dung nào vi phạm quy định. Vui lòng liên hệ ngay với